Lý do Triệu Lệ Dĩnh thường bị gán ghép quay lại với chồng cũ Phùng Thiệu Phong. Trong vài năm qua, Triệu Lệ Dĩnh không ít lần bị gán ghép, đồn thổi rằng cô quay lại với chồng cũ Phùng Thiệu Phong. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong xác nhận ly hôn vào tháng 5 năm 2021. Con trai của cặp đôi được giao cho Phùng Thiệu Phong và gia đình nhà nội nuôi dưỡng. Trong 4 năm qua, Triệu Lệ Dĩnh vẫn về thăm con trai, nhiều lần cô dẫn con trai đi chơi và bị khán giả, giới truyền thông Trung Quốc bắt gặp. Mỗi lần nữ diễn viên về thăm con trai, cộng đồng mạng lại xôn xao. Thêm vào đó, truyền thông Trung Quốc đưa tin từng có thời điểm Phùng Thiệu Phong muốn tái hợp với Triệu Lệ Dĩnh vì vẫn còn tình cảm với cô. Chính vì điều này mà nhiều năm qua, mỗi lần có thông tin Triệu Lệ Dĩnh gặp chồng cũ để thăm con trai, những tin đồn về chuyện cả hai gương vỡ lại lành lại xuất hiện. Một nguyên nhân khác là vì vẫn còn một bộ phận khán giả yêu mến cặp đôi này. Họ tiếc nuối vì cặp đôi đường ai nấy đi quá sớm nên mong cả hai tiếp tục cho nhau thêm cơ hội. Mặt khác, sau thời gian ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh khá thu mình và sống khép kín, cô chỉ tập trung vào công việc nên khó mở lòng để đón nhận một mối quan hệ mới. Chính vì thế, những thông tin cô vẫn chưa quên được chồng cũ Phùng Thiệu Phong xuất hiện ngày một nhiều hơn. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa công khai bất kỳ mối quan hệ mới nào. Những thông tin xoay quanh cô hiện chỉ là những đồn đoán của khán giả và truyền thông. Trong thời gian tới, nữ diễn viên đang dồn sức cho bộ phim Tại Nhân Gian sẽ được phát sóng dự kiến vào khoảng cuối tháng 3 năm 2025. Cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tạo nên hiện tượng truyền hình Hoa ngữ. Minh Lan Truyện, bộ phim truyền hình nổi tiếng đánh dấu màn kết hợp giữa hai ngôi sao đình đám Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, mới đây đã chính thức cán mốc 25 tỷ lượt xem toàn nền tảng. Thành tích khủng này không chỉ gây choáng ngợp với công chúng mà còn chứng minh sức sống bền bỉ, lâu dài của một tác phẩm truyền hình kinh điển thuộc dòng phim gia đấu cổ trang. 25 tỷ lượt xem, con số không tưởng trong thời đại bội thực nội dung. Theo số liệu thống kê mới nhất từ nền tảng Youku, nơi Minh Lan Truyện lần đầu được phát hành, đến giữa tháng 6 năm 2025, bộ phim đã vượt mốc 25 tỷ lượt xem với mức trung bình lên tới 321 triệu view mỗi tập. Đây là một thành tích hiếm có trong lịch sử phim truyền hình Hoa ngữ, đặc biệt trong bối cảnh khán giả ngày càng kén chọn và nhiều nội dung mới ra mắt liên tục hàng tuần. Không chỉ vậy, phim của Triệu Lệ Dĩnh còn sở hữu hiệu ứng đuôi dài cực kỳ ấn tượng. Gần 7 năm kể từ khi phát sóng lần đầu, bộ phim vẫn thường xuyên lọt top 10 phim chiếu lại có lượng xem cao nhất mỗi năm. Điều này cho thấy mức độ bền bỉ của một tác phẩm không chỉ nằm ở hiệu ứng thời điểm ra mắt mà còn ở khả năng giữ chân khán giả lâu dài. Ra mắt vào tháng 12 năm 2018, Minh Lan Truyện được chuyển thể từ tiểu thuyết Thật ư, phải là hồng phai xanh thắm của tác giả Quan Tâm Tác Loạn. Phim xoay quanh hành trình trưởng thành và lập thân của Thịnh Minh Lan, Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái thông minh, khéo léo, sống trong một gia đình quý tộc nhưng bị mẹ kế và chị em chèn ép. Qua bao sóng gió, Minh Lan trở thành Thịnh nhị tiểu thư danh giá và bước vào cuộc hôn nhân nhiều thử thách với Cố Đình Diệp, Phùng Thiệu Phong, người thừa kế phủ quốc công. Bộ phim không chỉ ghi điểm nhờ kịch bản chặt chẽ, đậm chất gia đấu cổ trang mà còn bởi chiều sâu tâm lý nhân vật. Các xung đột về lễ nghi, quyền lực, thân phận nữ giới trong xã hội phong kiến được khai thác tinh tế, đầy tính nhân văn. Một trong những điểm nhấn lớn nhất giúp Minh Lan Truyện chạm đến trái tim khán giả chính là phản ứng hóa học chân thật giữa hai nhân vật chính. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong khi ấy không chỉ là bạn diễn ăn ý trên màn ảnh mà còn là vợ chồng ngoài đời thực. Chính sự đồng điệu trong cách thể hiện cảm xúc đã khiến cho hành trình yêu, hiểu, đồng hành giữa Minh Lan và Cố Đình Diệp trở nên thuyết phục và cảm động. Dù hiện tại cả hai đã ly hôn, nhưng mối quan hệ từng có giữa họ vẫn để lại nhiều xúc cảm trong lòng khán giả. Chính vì thế, mỗi lần phim được chiếu lại, nhiều người vẫn không khỏi xúc động khi chứng kiến lại những phân cảnh giàu tình cảm giữa hai nhân vật chính. Không dừng lại ở việc là một tác phẩm được yêu thích, Minh Lan Truyện còn được nhiều học viện và lớp đào tạo diễn xuất tại Trung Quốc trích dẫn làm ví dụ điển hình về kỹ năng diễn xuất nội tâm, tiết chế biểu cảm và tạo dựng cảm xúc nhân vật qua ánh mắt. Triệu Lệ Dĩnh, vốn xuất thân từ một diễn viên tay ngang, đã chứng minh thực lực qua vai Minh Lan. Cô hóa thân thành công một thiếu nữ chịu nhiều tổn thương nhưng không bi lụy, một người vợ khéo léo nhưng cũng biết bảo vệ giới hạn của bản thân. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh được đánh giá cao ở sự tiết chế, tinh tế, khiến nhân vật vừa gần gũi vừa đầy chiều sâu. Về phần Phùng Thiệu Phong, vai Cố Đình Diệp là một bước ngoặt trong sự nghiệp. Anh khắc họa hình ảnh một vị tướng quân mang vẻ ngoài ngạo nghễ nhưng bên trong là người trọng tình nghĩa, luôn khắc khoải với nỗi đau quá khứ và những mâu thuẫn nội tâm khó giải bày. Giữa làn sóng phim tiên hiệp, ngôn tình thần tượng lên ngôi, Minh Lan Truyện được ví như làn gió mới, đánh dấu sự hồi sinh của dòng phim gia đấu cổ trang, một thể loại từng rất được ưa chuộng vào những năm đầu 2010. Thành công của phim mở đường cho hàng loạt dự án cùng thể loại sau này như Thịnh Thế Trà Hương, Cẩm Tâm Tượng Ngọc hay gần đây là Trường Tương Thủy. Tuy nhiên, rất ít bộ phim nào đạt được sự đồng đều cả về nội dung, diễn xuất và sức lan tỏa như Minh Lan Truyện. Với hơn 25 tỷ lượt xem,
trung bình hơn 300 triệu lượt xem mỗi tập. Phim của Triệu Lệ Dĩnh không còn đơn thuần là một bộ phim ăn khách mà đã trở thành một hiện tượng truyền hình, khó có thể lặp lại trong bối cảnh hiện nay khi thói quen xem phim của khán giả thay đổi nhanh chóng và sự cạnh tranh trong thị trường nội dung số trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết. Ngay cả các phim hot gần đây với lượng đầu tư khủng, dàn diễn viên lưu lượng cũng khó lòng đạt được hiệu ứng đôi dài như Minh Lan Truyện, khi mà phim vẫn được xem lại nhiều năm sau, vẫn dẫn đầu các bảng xếp hạng replay và vẫn tạo ảnh chế, trích đoạn lan truyền trên mạng xã hội. Minh Lan Truyện không chỉ giúp Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bước lên một nấc thang mới trong sự nghiệp, mà còn trở thành dấu ấn vững bền trong lịch sử phim truyền hình Hoa ngữ. Việc cán mốc 25 tỷ lượt xem là minh chứng hùng hồn cho giá trị nội dung thực chất, không chạy theo lưu lượng hay trào lưu nhất thời, trong một thị trường đầy biến động. Đây là lời nhắc rằng sự chỉn chu trong kịch bản, diễn xuất và chiều sâu văn hóa vẫn là yếu tố làm nên sức sống lâu dài cho một bộ phim. Sau 5 năm ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh bứt phá mạnh mẽ cả sự nghiệp lẫn vị thế, để lại khoảng cách ngày càng xa với Phùng Thiệu Phong. Sau 5 năm kể từ khi đường ai nấy đi, câu chuyện giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn liên tục được nhắc tới trong đời sống điện ảnh Hoa ngữ, nhưng với hai quỹ đạo hoàn toàn trái ngược. Nếu Triệu Lệ Dĩnh đang ở giai đoạn rực rỡ nhất của sự nghiệp, được xem là một trong những nữ diễn viên có sức ảnh hưởng và khả năng bảo chứng phòng vé hàng đầu, thì Phùng Thiệu Phong lại khá lặng lẽ, chật vật tìm lại hào quang sau hôn nhân đổ vỡ. Những tháng cuối năm 2025, trong một buổi livestream giản dị, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với áo sơ mi trắng, gương mặt gần như không son phấn, ống kính cận cảnh không che giấu dấu vết thời gian, nhưng ánh mắt tự tin và khí chất điềm tĩnh của cô lại trở thành tâm điểm chú ý. Ít ân ngờ, cô gái từng bị chê, mặt tròn, quê mùa, năm nào nay đã sở hữu khối tài sản ước tính hơn 1,3 tỷ NDT, liên tiếp nhận đề cử và giải thưởng lớn, đồng thời đứng trong hàng ngũ minh tinh hạng A của làng phim ảnh Trung Quốc. Sự bứt phá của Triệu Lệ Dĩnh không đến từ may mắn. Năm 19 tuổi, khi tham gia các cuộc tuyển chọn, cô từng bị khuyên nên phẫu thuật thẩm mỹ vì gương mặt không hợp lên hình. Cô từ chối và lựa chọn chứng minh bản thân bằng diễn xuất. Trong quá trình quay Sở Kiều Truyện, nữ diễn viên từng ngã ngựa dẫn đến chấn thương cột sống, nhưng vẫn tiếp tục hoàn thành các cảnh hành động với đai bảo hộ. Sau ly hôn chỉ 3 tháng, cô tái xuất bằng Gió Thổi Bán Hạ, hóa thân thành nữ doanh nhân hứa bán hạ gai góc và thực tế. Vai diễn này mang về cho cô giải Kim Ưng nữ chính xuất sắc, đánh dấu sự trở lại đầy thuyết phục. Không dừng lại ở truyền hình, Triệu Lệ Dĩnh còn tiến sâu vào điện ảnh chính thống. Trong bộ phim Điều thứ 20 của Trương Nghệ Mưu, cô đảm nhận vai một phụ nữ câm với thời lượng thoại bằng không. Để nhập vai, nữ diễn viên dành hàng giờ mỗi ngày luyện ngôn ngữ ký hiệu. Chỉ với vài phút xuất hiện trên màn ảnh, cô vẫn đủ sức gây chấn động giới chuyên môn và sau đó giành giải Bách Hoa cho nữ phụ xuất sắc. Song song với thành tích nghệ thuật, giá trị thương mại của Triệu Lệ Dĩnh cũng tăng vọt. Số hợp đồng quảng cáo của cô tăng từ 18 lên 34 nhãn hàng, trong đó có danh hiệu đại sứ toàn cầu mảng mỹ phẩm của Givenchy, giúp cô thường xuyên xuất hiện trên thảm đỏ quốc tế với hình ảnh sang trọng, đẳng cấp. Theo số liệu từ Forbes Trung Quốc, thu nhập thường niên của Triệu Lệ Dĩnh cao gấp khoảng 3,7 lần Phùng Thiệu Phong, con số đủ để phản ánh sự chênh lệch rõ rệt về vị thế. Trái ngược với đà thăng hoa của vợ cũ, Phùng Thiệu Phong sau ly hôn không có nhiều dự án gây tiếng vang. Các bộ phim anh tham gia liên tiếp thất bại về doanh thu lẫn phản hồi khán giả. Gần đây, tin đồn kết hôn chớp nhoáng với Cảnh Điềm dù chưa được xác thực vẫn khiến tên tuổi anh trở lại hot search theo cách tiêu cực, với không ít bình luận cho rằng anh đang dựa hơi quá khứ hôn nhân với Triệu Lệ Dĩnh. Ở tuổi 38, Triệu Lệ Dĩnh nhiều lần chia sẻ quan điểm sống thẳng thắn, giá trị của người phụ nữ không được định nghĩa bằng hôn nhân. Cô chọn đóng những vai mình yêu thích, tự kiểm soát tài chính và dành thời gian dành cho con trai. Những lời mỉa mai từng cho rằng cô kết hôn để đổi đời, nay đã đổi chiều, trở thành nhận xét rằng Phùng Thiệu Phong mới là người không với tới được Triệu Lệ Dĩnh hiện tại. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh vì thế không chỉ là sự so sánh hơn thua sau ly hôn, mà còn là hành trình một nữ diễn viên dùng thực lực để tự viết lại vị thế của mình trong điện ảnh Hoa ngữ. Theo truyền thông Trung Quốc, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn do những mâu thuẫn trong cuộc sống, chưa có bằng chứng nam diễn viên phản bội. Mới đây, tờ Sohu, Trung Quốc đã có bài viết về cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Chủ đề trên thu hút sự quan tâm của công chúng dù hai diễn viên đã ly hôn từ tháng 4 năm 2021 và mỗi người đều có cuộc sống riêng. Mở đầu bài viết, Sohu đặt ra câu hỏi có phải Phùng Thiệu Phong là người lừa dối Triệu Lệ Dĩnh trong cuộc hôn nhân này không? Hãy cùng nhau bàn luận về chuyện cũ để tìm ra câu trả lời. Theo đó, Lệ Dĩnh và Thiệu Phong kết hôn vào tháng 10 năm 2018 sau khi đóng chung phim Minh Lan Truyện. Vì vô tình mang thai, cộng thêm vấn đề tuổi tác, nàng Tiểu Hoa 85 và nam tài tử người Thượng Hải quyết định về chung một nhà. Đến tháng 3 năm 2019, cặp đôi chào đón con trai đầu lòng. Sau khi kết hôn, Phùng Thiệu Phong muốn xây dựng cuộc sống hạnh phúc với Triệu Lệ Dĩnh. Tuy nhiên,
nữ diễn viên sinh năm 1987 dành quá nhiều thời gian cho việc đóng phim, phát triển sự nghiệp nên đã làm phật lòng gia đình nhà chồng. Những khác biệt về quan điểm, tư tưởng khiến Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh xảy ra mâu thuẫn. Bên cạnh đó, sức ép từ gia đình cũng khiến mối quan hệ của cặp đôi đi vào bế tắc, có dấu hiệu rạn nứt khi không thể hàn gắn tình cảm. Hai diễn viên Minh Lan Truyện quyết định ly hôn. Thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không tiết lộ nguyên nhân, chỉ ám chỉ rằng cả hai không hợp khi chung sống cùng nhau. Họ chỉ vướng tranh cãi nhỏ về quyền nuôi con, còn lại không tranh chấp tài sản và ly hôn trong hòa bình. Ban đầu, Triệu Lệ Dĩnh nghĩ đến việc tái hợp chồng cũ, nhưng Phùng Thiệu Phong liên tục vướng ồn ào với nhiều cô gái khác. Điều này khiến nữ diễn viên người Hà Bắc từ bỏ suy nghĩ, tập trung vào việc đóng phim. Tờ Sohu cho biết, Phùng Thiệu Phong từng gặp rắc rối bên ngoài trước khi ly hôn, nhưng đến gần đây, nữ chính, Dữ Phượng Hành, mới biết đến thông tin về chồng cũ. Cô cảm thấy hối hận về quyết định kết hôn nhưng cuối cùng vẫn lựa chọn bỏ qua vì Phùng Thiệu Phong đối xử với con trai rất tốt. Truyền thông Trung Quốc nhận định, dù Phùng Thiệu Phong có lối sống đào hoa, vướng nhiều ồn ào tình ái nhưng chưa có bất kỳ bằng chứng nào cho thấy anh ngoại tình, phản bội Triệu Lệ Dĩnh. Đến hiện tại, nguyên nhân khiến hôn nhân của cả hai tan vỡ liên quan đến vấn đề chênh lệch gia thế, khác biệt trong suy nghĩ, lối sống. Trong khi đó, một bộ phận dư luận cho rằng tính cách khó hòa hợp của Triệu Lệ Dĩnh chính là nguồn cơn dẫn đến việc cô và Phùng Thiệu Phong ly hôn. Thông qua phản ứng của mẹ chồng và thái độ của sao nữ người Hà Bắc đối với người hâm mộ trong thời gian qua, công chúng phần nào tin tưởng suy đoán trên. Sau khi ly hôn Triệu Lệ Dĩnh vào tháng 4 năm 2021, Phùng Thiệu Phong trở về cuộc sống của một thiếu gia nhà giàu. Anh thường tham dự các bữa tiệc, vui chơi cùng bạn bè, ít khi xuất hiện tại các sự kiện giải trí cũng như hạn chế đóng phim. Khoảng thời gian từ năm 2021 đến 2024, nam diễn viên có rất ít phim phát sóng và gần như không có bất kỳ bước tiến nào trong sự nghiệp. Song, giờ đây, điều chỉnh tốt cuộc sống cá nhân, Phùng Thiệu Phong đang từng bước trở lại hoạt động. Tài tử sinh năm 1978 hiện có phim phát sóng, dự kiến sẽ ra mắt nhiều tác phẩm hơn nữa trong năm 2025. Các blogger nhận định, việc vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh phát triển mạnh mẽ, liên tục đạt nhiều giải thưởng đã tác động đến ngôi sao người Thượng Hải, Trung Quốc. Đồng thời, những ồn ào tình ái thời gian qua cũng khiến hình ảnh của diễn viên Minh Lan Truyện bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Vì thế, Phùng Thiệu Phong quyết định xây dựng lại sự nghiệp, dùng diễn xuất để khẳng định vị thế trong giới giải trí Hoa ngữ. Dịp cuối năm 2024, chồng cũ Triệu Lệ Dĩnh đang thu hút sự chú ý thông qua nhân vật Hồ Thành trong phim Trong hôn nhân, ngoài hôn nhân. Đây là vai diễn có hình tượng mới mẻ với Phùng Thiệu Phong, một người đàn ông gia trưởng, ngoại tình, thích kiểm soát. Dù không được quảng bá mạnh mẽ nhưng phim của Thiệu Phong và Thái Văn Tịnh vẫn đạt được những cột mốc nhất định và có lượng khán giả trung thành. Ngoài ra, phim cũng được người xem thảo luận nhiều trên mạng xã hội, là tín hiệu tốt cho sự trở lại của nam diễn viên sinh năm 1978. Sang năm 2025, Phùng Thiệu Phong sẽ tiếp tục xuất hiện trên truyền hình. Anh đã nhận lời tham gia 2 dự án lớn dự kiến phát sóng trên đài truyền hình CCTV trong năm tới. Theo đó, nam diễn viên đảm nhận vai chính trong phim Trận Địa, đóng cùng Lý Thần, Từ Lộ và Vương Lệ Khôn. Phim được xếp vào nhóm phim thời chiến, dân quốc, được kỳ vọng sẽ giúp Phùng Thiệu Phong trở mình. Không chỉ vậy, ngôi sao người Thượng Hải còn góp mặt trong Phụ Nữ Độc Thân, do Tension và Tân Lệ phối hợp sản xuất. Dù chỉ đảm nhận vai trò khách mời, nhưng Phùng Thiệu Phong có khá nhiều đất diễn trong phim. Bên cạnh Đường Yên và Triệu Hữu Đình, Phụ Nữ Độc Thân có đội ngũ sản xuất lớn, được truyền thể từ tiểu thuyết của Diệp Thư tác giả Câu chuyện Hoa Hồng, Nửa đời trước của tôi, Thừa Hoan ký. Bộ phim cũng có nhiều triển vọng, được dự đoán sẽ gây sốt như Câu chuyện Hoa Hồng, giúp Phùng Thiệu Phong ghi dấu ấn trong lòng khán giả giống Lâm Canh Tân, Bành Quán Anh hay Hoắc Kiến Hoa. Phùng Thiệu Phong sinh năm 1978 tại Thượng Hải. Thuở mới vào nghề, nam diễn viên tham gia nhiều bộ phim nhưng phải đến cùng Tỏa Tâm Ngọc mới thật sự nổi tiếng, trở thành ngôi sao màn ảnh. Trong suốt sự nghiệp, Phùng Thiệu Phong ghi dấu ấn với Minh Lan Truyện, Mỹ Nhân Tâm Kế, Hồng Môn Yến, Hồ Phủ Truyền Kỳ, Tình Yêu Chia Cắt Chúng Ta.